a nun, even if she's ordained for 100 years, still have to pay respect to a monk who is ordained but one day. Tỳ kheo ni thì không được chỉ trích, phê phán hay là la rầy một vị tỳ kheo. Nếu như các vị là nữ đi, các vị có thấy cái đó là một cái gì gọi là bất mãn không? With the contemporary view, the answer may be yes. Buddhist teaching contains some gender discriminative patterns. However, in Buddhist moralities, every precept contains many layers of meaning and context behind it. Without careful examination, one may either form quick judgments based on the appearance or blindly practice based on the folk culture rather than the Buddhist true spirit. Buddhist morality is fundamentally supportive of gender equality. This idea is implied in the non-discriminative and empowered Buddhist perceptions of gender. Indeed, Buddha believed that all people, both males and females, have the equal potential to get spiritual enlightenment. Venerable Bhikkhuni Vidittadhamma and Bhikkhuni Hạnh Thường both emphasize this idea. Thì ngài Ananda là cái vị mà đệ tử mà đa văn đệ nhất, và thường để thì giả, tức là người thường xuyên đi hầu cận Đức Phật đó, thì khi mà ngài muốn thuyết phục Đức Phật mà cho ni giới được xuất gia đó, thì ngài cũng có đặt câu hỏi là nếu như người nữ mà vào tu thì có được giải thoát như người nam hay không, thì Đức Phật trả lời là có, người nữ cũng được giải thoát như người nam. Giới pháp, về mặt giáo pháp, về mặt chân đế thì không có gì trở ngại. Có nghĩa là ví dụ như chư tăng là người lĩnh hội giáo pháp như vậy, tu tập như vậy, thì chư ni cũng lĩnh hội tu tập như vậy. Nên nó không có trở ngại, là nếu mà mình nắm bắt được những cái gì Đức Phật dạy mình thực tập thì đó là cái sự không trở ngại, đó là sự bình đẳng. Based on this analysis, the core of Buddhist doctrines is inherently supportive of gender equality. The opponents of gender equality in Buddhism could argue that the 8 chief rules, bát kính pháp, that bhikkhunis have to follow in order to be able to join the Sangha are generally perceived to be gender biased, in which bhikkhunis' role is inferior to that of bhikkhus. However, these rules turn out not to be sexist, but empower women by creating good conditions for them to become spiritually enlightened. To better understand this argument, it is of great importance to figure out the content of the 8 chief rules for bhikkhunis through the sharings of Bhikkhuni Hạnh Các Thường. kính pháp thứ nhất là tỳ khưu ni mà một cái vị mà đã tu lên bậc trên, tức là một cái vị mà đã thọ giới tỳ khưu ni á, dù là được 100 năm thì cũng phải thực hiện cái sự đảnh lễ, đứng dậy, kính chào, chắp tay và có những hành động thích hợp đến vị tỳ khưu người mà đã thọ giới cao, bậc cao đó, gọi là Upasana. Cái thứ hai là tỳ khưu ni không được an cư mùa mưa ở trú xứ không có. The gut reaction towards these rules is often about the Buddhist reinforcement of gender discrimination. Only with a close examination and the willingness to drop out existing old views will we be able to realize that these rules are not only non-discriminative but also empower bhikkhunis in the Sangha. The purpose of the 8 rules is to provide protection for bhikkhunis. Venerable Bhikkhuni Vidittadhamma mentioned this idea in her own story. Ra đó thì có những điều mình tưởng như là nó là bất bình đẳng, nhưng mà có khi đó là những điều Đức Phật ngăn để đừng xảy ra những cái tệ nạn, và ngài nhằm để bảo vệ cho chư ni, và đặt cái trách nhiệm cho chư tăng, để chư tăng phải có cái sự quan tâm và giúp đỡ đến với chư ni. Additionally, these rules aim at controlling and eradicating the ego-based desires of bhikkhunis, which are supposedly superior to those of bhikkhus from the Buddhist angle. Mà là một cái nghệ thuật rất là khôn khéo của Đức Phật, để làm sao để mà cái tâm nhỏ nhen, cái tâm ích kỷ, cái tâm ngã mạn của người phụ nữ
được dẹp bỏ ngay từ ban đầu trước khi bước vào. Đây là cái mà không phải là sự bất công, mà là sự lợi lạc cho người nữ khi bước vào tăng đoàn. Thì quý vị phải thấy được cái chỗ này để mà Bhikkhuni Vidittadhamma expressed her gratitude for being able to pay homage to bhikkhus so that her ego-based desires will be mitigated. Thì trong những cái lúc như vậy thì khi mà giả sử như hỏi cô là như vậy, khi đó cô có cảm thấy bị áp bức, mình cảm thấy bị bất công không? Thì thật ra đó thì cô thấy rằng là nếu như mà mình đặt ra là mình là người được đảnh lễ và người đi đảnh lễ người khác, thì cô thích là người đi đảnh lễ hơn là người được đảnh lễ. Bởi vì khi mình đảnh lễ một người khác đó, là mình có cái sự khiêm cung, một cái sự cung kính, và mà nó dẹp bớt cái bản ngã, cái kiêu ngạo của mình. Còn khi mà mình ngồi mà để mình nhận người ta đảnh lễ đó rất là nguy hiểm, bởi vì nó dễ phát sinh cái tâm ngã mạn, cho rằng là mình bây giờ là cao quý, mình là có địa vị, người khác phải đảnh lễ mình. In conclusion, gender equality is inherent in Buddhism. However, due to the adaptations to the socio-political context for survival and development, the role of bhikkhunis varies over different courses of time and across different countries. Back in the Buddha time, the role of women in India was much inferior to men. In Women from the Buddhism and Buddhist Precepts, Venerable Bhikkhun Thích Nguyễn Thanh, we should also understand the mind of women in the Buddha's time, especially those who have not yet approached Buddhism, who are still ignorant, immature, petty, jealous. Therefore, the 8 chief rules are intended to protect bhikkhunis from falling into moral decline. Cái đó là cái điều vĩ đại thứ nhất về giai tầng xã hội. Ngài đã xóa bỏ tất cả những giai cấp, là Ngài cho tất cả đều xuất gia. Và cái mà điều mà bất công thứ hai trong xã hội đó là phụ nữ, thì Ngài cũng cho các vị được đặt chân lên làm những cái vị thánh nữ, tu tập và được đến sự giác ngộ giải thoát bình đẳng như nam giới. Thì ở đây không có một cái vị nào, không có một cái tôn giáo nào làm được điều này. Therefore, today's viewpoints about Buddhist teachings should consider Indian culture back then. Their understanding about the bhikkhuni is limited. Their understanding about women is also limited. And in Buddhist text itself, I have to say, in Buddhist text itself, it carries a lot of negative portrayal of the women. It continued from the Indian values, it creeped in Buddhist text itself. Yes, so we have to read with that. How to say? You have to take it with a grain of salt. When you read the Buddhist text, you have to take it with a grain of salt. That we are reading this. This is the value in Indian society at that time, and it passed on to Buddhist texts. Do not believe totally that this is the Buddhist attitude. Yes. So with this, how to say? We have to be very careful. We have to be very careful reading Buddhist texts. However, since the 11th century, the Bhikkhuni Sangha in the Theravada tradition had disappeared and the ordinations of the female Buddhists was no longer recognized. Thời Đức Phật đã cho ni đoàn được thành lập rồi, nhưng mà ni đoàn chỉ tồn tại đến thế kỷ thứ 11 thôi. Và đến cái thời kỳ thế kỷ thứ 12 đó, khi mà Hồi giáo tấn công Ấn Độ và diệt Phật giáo, thì ni đoàn hoàn toàn vắng bóng. Từ đó cho tới bây giờ là gần 10 thế kỷ, gần 1000 năm, thì không có tỳ kheo ni bất cứ ở nước nào. Tỳ kheo ni Theravada đó là Thái Lan, Ấn Độ, Sri Lanka, Miến Điện thì không có tỳ kheo ni nữa. Chỉ còn tỳ kheo ni ở bên Bắc Tông thôi, ở Trung Quốc, Ấn Độ, Trung Quốc, Nhật Bản và về là Hàn Quốc, Việt Nam ha. Và vì sao mà không có được thọ?
Bởi vì trong cái bát Kinh Pháp á, hồi nãy cô có nói đó, trong bát Kinh Pháp nói rằng là một người ni mà muốn được thọ giới thì phải có đầy đủ cả có chư tỳ kheo tăng và chư tỳ kheo ni truyền giới thì mới được. Bây giờ chỉ còn chư tỳ kheo tăng thôi, chư tỳ kheo ni mất rồi, cho nên là không đủ, theo những vị này là không đủ để mà thọ giới, không để mà truyền giới. Since the Mahayana tradition has more flexible and adaptive viewpoints about the Buddhist precepts, the Bhikkhuni can get ordained more easily and develop their community from very early. In Vietnam, the Buddhist revival movement have to develop the Bhikkhuni Sangha in Mahayana tradition by opening Bhikkhuni school across the country. Vì chư Tăng Ni là cái người đại diện cho Phật giáo, truyền thông của Phật giáo đối với xã hội, đối với giới trẻ, đối với quần chúng, cho nên cái điều này rất quan trọng. Và từ các cái học viện Phật giáo, các cái trường trung cấp bậc học đó là cho ra nhiều cái thế hệ chư Tăng Ni rất là tài năng, lỗi lạc của đạo Phật ở chúng ta hiện nay trong nước cũng như ở nước ngoài. In terms of the Theravada tradition, there were initial research that provide strong evidence for the ordination of female Buddhists. Vào khoảng năm 429 tức là thế kỷ thứ 5, có một phái đoàn tỳ kheo ni của Sri Lanka qua truyền giới cho tư ni của Trung Quốc, và từ đó trở đi đó thì chư ni Trung Quốc là vẫn được truyền cho tới tận bây giờ mà không hề bị gián đoạn, không hề bị đứt đoạn. Còn trong khi chư ni của Sri Lanka là đã bị đứt đoạn vào khoảng thế kỷ thứ 11 rồi. Thì sau này người ta mới thuyết phục chư tăng rằng đó, như vậy ngày xưa là chư ni Trung Quốc thọ giới từ chư ni Sri Lanka, vậy thì bây giờ Sri Lanka mất rồi thì có thể qua Trung Quốc ni. Thì Đức Phật ngài nói rằng đó là này các tỳ kheo, là các ngươi, ta cho phép các ông là được truyền giới cho người nữ để họ trở thành tỳ kheo ni. Thì như vậy là khi đó chưa có tỳ kheo ni, thì một mình chư tăng thôi thì vẫn có thể truyền giới cho tỳ kheo ni rồi. Therefore, these important discoveries urge the reassessment of the woman's ordination in Theravada. In the video Bhikkhuni Order, Path of Spiritual Freedom for Women, Venerable Dhammananda emphasized the importance of textual research over the fourth culture in order to fully understand the woman ordination. Textual foundation is very important for us as women to grow up and to be strengthened. Many things that has been practiced in our country, it is not Buddhist, but it is Thai culture. So if we cannot distinguish between Buddhist culture and Thai culture, sometimes you are trapped thinking that Thai culture is Buddhist culture. Today, there are Bhikkhunis in the Theravada tradition who commit to giving their community the opportunity for ordination. However, they encounter major challenges because of conservative attitudes and lack of information from the Buddhist community and the public. Mình thọ giới đó, không chỉ một người ni thì không phải là mình tu cho chính mình thôi, mà mình còn phải tạo ra một cái cộng đồng, một cái hội chúng, để cho những người khác họ có cái nguyện vọng được thọ giới, được nhận y bát, và họ có được trở thành một vị tỳ kheo ni mới là một vị gọi là full flesh ha. Giờ là ở Việt Nam đó, thì chư tăng Việt Nam là người ta vẫn còn rất là bảo thủ, người ta cũng chưa có công nhận là cho thọ giới tỳ kheo ni. Người ta nói tu nữ là được rồi, chứ đòi gì thọ tỳ kheo ni làm gì. Cho nên là quý vị là không có đồng ý để ở trong lễ làm chứng minh trong cái. The first year when I came back from my ordination, there was much how to say reaction from society. The social media was very important, you know, how they throw the story back and forth, and how some of them really caused fake news, you know, saying that I was so and so, you know, they start writing up my story. And when I went in to actually read this story that they have written up against me, I realized that it is fake news. So I left the address and I asked them to please come in and check what I have done wrong, tell me, and I will correct it. The differences in flexibility and gender empowerment among schools of Buddhism can be identified through a comparison between Thai Bhikkhunis and Vietnamese Bhikkhunis.
In Thailand, the major Buddhist practice is Theravada, influenced by India throughout the formation of the state. Theravada school does not admit the status of a female bhikkhunis. There are no ordination ceremonies, and the highest status of a female in Thai Buddhism is Mechi, wearing white robes. Society in Thailand, the tradition that we are Buddhists has been since the start of the country, that is 700 years back, and it is part of the Thai culture that the lay people always have great respect for monastics. But in our country, when we talk about monastics, it's only male. It is only in this recent year, in the past 2 decades that we start coming up. And general public, they are divided into 3 groups very clearly. One, when they see that women can be ordained, they were so overwhelmed, they were so happy. They came forward and they asked if they could touch the robe, because they never thought. Some of the very elderly lady, 80 years old, they said they could never imagine that they would see female ordained in their lifetime, and they would be weeping and crying for joy that they now actually see the female monastic happen in their lifetime. Now, the second group, very, very negative. When I first arrived back to Thailand, I went to the public toilet in the airport, and I could hear people out there were saying that, how dare she wear the robe? They understood that the robe is meant only for the monks. See, they don't have the education, they don't have the information that indeed it was the Buddha himself who gave the ordination to the Bhikkhunis. They did not study, so they just took it for granted that the robe is meant only for the monks. The third group, people are just people in your generation. They couldn't care less. They couldn't care less whether women are ordained or not, because they themselves have some kind of lost contact with the practice of Buddhism as a whole. So these are the 4 and the 3 what you call reaction that I get. Thì sư cô mới dùng một năm đó để sư cô tổ chức cái giới đàn Bhikkhuni. Vừa là mình đi vận động, sư cô qua Malaysia, qua Thái Lan đó, để đi vận động, và rồi mình gây quỹ, và sư cô về Việt Nam đó thì sư cô tập hợp các cô tu nữ đó, nói rằng là sư cô sẽ tổ chức cái giới đàn như vậy. Ai có nguyện vọng mà đi thọ giới thì đăng ký, và sư cô sẽ đài thọ vé máy bay cho họ để họ qua Ấn Độ. Rồi họ được thọ giới xong đó, là họ sẽ ở lại 3 tháng để họ được học giới luật, học tất cả những cái mà nghi thức, nghi lễ của một vị sa di. In the beginning, I focus on speaking to the public through television, through online, writing, to bring out books so that we can educate people. As I said, the problem was they didn't have proper information. So I think the first decade, the first 10 years, I was really particularly spending my time on that, speaking, writing, teaching. Then the second decade, we start going out. We start visiting prison. We start visiting prison. In the provincial prison, they have 3,500 inmates, and among this number, 700 of them are female. So I would go and visit the female section. Throughout the course of history, social changes have strongly influenced the Bhikkhuni Sangha, resulting in its establishment, collapse, revival, and flourishment in different Buddhist traditions. However, it should not imply that the Bhikkhuni just passively adapts to these social changes. In fact, they also act as an agent of positive change for their own community and for women.